Khi mà chúng ta ném bóng bằng găng tay futsal đó, chúng ta phải tạo một cái độ quen nhất định. Có nghĩa là các bạn phải chơi găng một thời gian rồi nó quen được cái cảm giác khi mà mình nắm trái banh thì chúng ta mới có cái cảm giác ném nó chắc chắn hơn. Còn bây giờ thì đến tiết mục thứ ba là chúng ta sẽ đeo cái găng full nón để chúng ta thử chụp futsal coi như thế nào. Thì tại sao mình chọn đôi Tuto này? Vì cái mút của nó rất là dày, cái phần backhand của nó cũng là dày, nên mình muốn chọn đôi Tuto này để coi những cái cú sút mạnh trong futsal nó có làm cho mình êm tai không, hay là nó như thế nào không. Thì bây giờ các bạn chú ý đón xem tiếp tục nhé. Diêm Giang sẽ test với cái full nón. Đây, bạn có thể thấy không? Găng full nón khoảng rớt. Là lần đầu tiên tôi đeo cái găng này các bạn, hơi khó khăn. Chắc chắn kể cả phần lỗ tay và lòng tay các bạn. Đeo găng cho dày dày nè, cảm giác tự tin hơn. Giờ quan trọng nhất là làm quen là trái bóng nhỏ thôi, thì để cái hình tay của mình có thể ôm được cái bóng nhỏ này, nó cũng là một vấn đề các bạn. Tại vì nhiều khi mình chụp xin bóng số 5 quen rồi, bây giờ qua bóng số 4 thì cái phơm tay của mình nó cũng phải phù hợp với trái bóng này. Hàng về. Các bạn đợi chút nha, lúc đó nghỉ mệt rồi các bạn. Cảm giác khi mà đeo găng full nón thì rất là tự tin, rất là dễ dính bóng hơn các bạn. Đầu tiên tôi chụp găng full nón, cảm giác nó hơi là lạ, nhưng mà cảm giác cái bóng mà mình bắt bóng, cảm giác hoặc là bắt những quả bóng người ta sút mạnh sẽ rất là ok. Bây giờ mình đeo găng tay full nón rồi thì mình muốn Diêm Giang sẽ sút cái lực mạnh nhất có thể, để mình cảm giác coi khi mà mình đỡ banh tay mình có đau không, rồi nó có di chứng gì không khi mà chúng ta đeo cái găng tay full và mút dày như thế này. Em lắm sao mình quen cái này rồi, mình quen với lại đôi găng tay xưng một rồi, em mà chả bị sao hết. Thì sau đây là cái ý kiến cá nhân của mình về nãy giờ mình tập với 3 cái kiểu khác nhau. Đầu tiên thì mình nói về cái chụp tay không ở trong futsal. Đa số các thủ môn hiện tại thì trong futsal thì họ chụp tay không vì có thể là cảm giác tốt nhất với một trái banh số 4, cũng như là cách ném banh nó sẽ bám vô tay hơn. Nhưng mà đối với mình là một thủ môn phong trào và mình cảm giác khi chụp tay không thì nó hơi đau tay với những cú sút mạnh và nó rát cái phần lòng bàn tay của mình. Thì mình là một người còn đi làm và cũng như là mình tập luyện không chuyên, nên việc không đeo găng tay chụp là một cái cảm giác nó hơi lo sợ đối với mình. Còn đối với cái mẫu găng fingerless
futsal thì nó sẽ hỗ trợ mình cái phần lòng bàn tay, vì nó sẽ thiết kế có cái mút và nó cũng tạo cho mình cái độ dính nhất định khi mà mình bắt. Thì tất nhiên là các bạn khi mà mang cái găng fingerless này thì chúng ta phải tập làm quen với nó một vài trận để chúng ta có thể cảm giác bóng tốt hơn. Có một điều mà đeo găng fingerless nó khó chịu là khi mà chúng ta đeo nó sẽ bị cứng ngay những cái kẽ ngón này. Khi mà chúng ta mang lần đầu tiên thì có thể là nó hơi đau thôi. Còn so với mình nếu mà chụp futsal thì có cái găng fingerless thì nó cũng cảm giác cho mình đỡ đau tay hơn và có cảm giác tự tin hơn rất là nhiều. Còn đối với mình thì chụp cái găng full ngón thì là mình rất thích. Tại vì sao? Vì nó tạo cho mình một cái cảm giác an toàn, cũng như là mình đã chơi găng này nó nhiều lần rồi và suốt quá trình thi đấu thì mình đa số mình đeo cái mẫu găng này. Khi mà mình mang vào chụp futsal á thì có lẽ nó sẽ hơi chọi và khác lạ so với mọi người, nhưng mà nó đối với cảm giác mình là khi mà mình đỡ những cái banh sút mạnh á, cảm giác mình rất an toàn, mình không bị đau tay và cái cảm giác của mình đẩy banh rất là tốt. Còn mà về chụp dính á, thì mình cũng phải làm quen vì cái banh số 4 này nó hơi nhỏ nên cái hình tay của mình cũng phải chỉnh lại một xíu. Với lại khi mà chúng ta chỉnh hình tay mình bắt á, thì đôi găng đôi khi nó đụng vào cái tay vì cái banh số 4 nó khá nhỏ nên nó sẽ làm lệch cái hình tay của mình một xíu, thì chúng ta phải làm quen. Có một điều mà về đôi găng full ngón á, thì khi mà chúng ta ném banh thì nó sẽ hơi khó một xíu thôi. Đó là những cái ý kiến của mình trong cái buổi tập ngày hôm nay. Còn các bạn thì như thế nào thì các bạn hãy nhớ comment phía dưới để cho mình biết. Còn bây giờ chúng ta hãy xem nhận định của Jimmy Giang, một thủ môn chuyên nghiệp đến từ môn bóng đá futsal như thế nào ha. Theo Jimmy Giang nhận xét đó, đầu tiên đó là nếu các bạn chơi bóng futsal thì các bạn nên chơi tay không ha. Trừ những trường hợp như các bạn bị chấn thương lòng tay hoặc là những ngón tay ha, thì các bạn nên sử dụng nếu các bạn chấn thương bị nhét về lòng tay, tay bạn yếu thì các bạn có thể sử dụng găng futsal. Nếu các bạn tay các bạn yếu cả ngón tay hoặc là lòng tay, các bạn chấn thương nhiều quá, các bạn tránh những chấn thương thì các bạn nên sử dụng găng sân lớn. Ok, găng full ngón. Ok. Về ưu điểm thì nếu các bạn chơi futsal á thì các bạn ném bóng chơi bằng tay không, sử dụng băng keo hoặc là quấn ngón tay bằng quấn các ngón tay bằng băng keo á, thì các bạn sẽ chơi bóng futsal sẽ tốt hơn. Thứ nhất là gì? Các bạn sẽ cầm bóng nó thuận tiện hơn và tốt hơn, ném bóng phản công, ném bóng sệt nó sẽ dễ dàng hơn. Còn riêng về khi các bạn chơi bằng găng futsal thì mà nó cũng rất là tốt cho các bạn, tại vì găng futsal này nó cắt ngón. Ok ha, phần ngón chơi các bạn có thể bám được bóng, nhưng mà phần lòng tay thì các bạn phải có tập luyện, có làm quen với nó thì các bạn mới có thể chơi được với cái găng futsal này. Ok ha. Còn riêng về cái phần găng full ngón thì găng full ngón này thì thực sự là nếu các bạn chơi trong bộ môn futsal này thì các bạn phải bỏ thời gian làm quen với nó, tại nó thích hợp hơn với bóng sân to ngoài trời mưa trơn trọt hoặc là những pha đỡ bóng sử dụng kỹ thuật tay nhiều, thì cái găng full ngón này nó sẽ giúp cho các bạn, hỗ trợ cho các bạn bắt bóng dính hơn, tốt hơn. Tại vì bóng sân to nó là bóng nảy, nó rất là dễ bị dội ra. Nên các bạn nếu mà các bạn không phải đẩy như ra hai bên nhiều như là bóng futsal, bóng chì thì đẩy trước mặt các bạn có thể cứu được. Con này thì các bạn đẩy bóng, nếu các bạn đẩy sai thì các bạn đối phương sẽ đệm vô rất là dễ. Thì cái này là mình nghĩ là nó sẽ thích hợp cho sân 11 hoặc là sân futsal. Nếu các bạn muốn chơi cái găng này thì các bạn phải bỏ thời gian bạn tập luyện làm quen với nó sẽ tốt hơn. Ok, đó là nhận xét của mình về 3 cách chơi: tay không, găng futsal và găng 11 nữa. Các bạn, như vậy là chúng mình vừa tập xong các bài tập cũng như là có một cái bài test về những đôi găng tay khi mà chúng ta chụp futsal. Thì mong rằng cái video clip này sẽ giúp cho các bạn chọn được cái mẫu găng tay tốt nhất đối với mình khi mà chúng ta chơi sân 5 hoặc là sân sàn trong nhà. Còn bây giờ nếu mà các bạn thấy hay, hãy like và subscribe cho kênh YouTube của đội Keeper Sài Gòn hoặc là Jimmy Giang Futsal cũng như là John GK. Chào các bạn và hẹn gặp lại các bạn trong những cái video clip tiếp theo từ đội Keeper Sài Gòn. Chào các bạn. Ê, tới lượt anh chưa em, tới lượt anh chưa?
Tới lượt anh chưa? Cho Cho để cho thủ môn chuyên nghiệp cho thôi bạn. cho Không biết gì đâu bạn cho nói. tôi phỏng vấn cho tôi phỏng. Thôi khỏi đi em khỏi đi. Khỏi đi.